Vâng. Bóng còn mùi hôi. Cho mèo ăn à? Cho mèo ăn luôn thằng tôi. Không còn cái đũa nào. Mèo. Xích này to quá. Lấy cái dây đỏ này mà buộc. Kệ nha. To to xích ở cổ mà ở dưới đuôi đi. Ở trên đi. Để nó còn quen đi rồi. Cái nữa được bỏ ra. Nó sợ nó về nhà nó. Tay rồi hỡi đi.